Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề kiếm hiệp, tôi xin gửi đến các bạn một chủ đề thú vị. Như các bạn đã biết, Tiểu Chiêu là một nhân vật quan trọng trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký của Kim Dung. Nàng là con gái của Đại Ỷ Ti và Hàn Thiên Diệp. Với vẻ ngoài xinh đẹp và tâm hồn trong sáng, Tiểu Chiêu đã phải cải trang thành cô gái xấu xí để thâm nhập vào Minh giáo Trung Nguyên nhằm tìm kiếm bí kíp Càn Khôn Đại Nã Di. Dù luôn yêu Trương Vô Kỵ, nàng chấp nhận hy sinh tình cảm cá nhân vì nhiệm vụ và trở thành giáo chủ Minh giáo Ba Tư, mang trong mình niềm đau và tình yêu không trọn vẹn. Ngàn mây đỡ chân thiếp, ngàn hoa rải quanh thiếp, không bằng được gặp chàng, bên bờ cỏ Trường Giang. Thưa công tử, đây là lần cuối cùng xin công tử cho phép tiểu nữ được hầu hạ công tử. Rồi đây, Tiểu Chiêu sẽ lên đường về Ba Tư nghìn trùng, không còn dịp nào gặp mặt nhau nữa. Lúc ấy, tiểu nữ muốn hầu hạ công tử một lần nữa cũng nào có được đâu, đó có lẽ là phân đoạn cảm động nhất trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký của nhà văn Kim Dung. Mẹ Tiểu Chiêu vì hai chữ tình duyên mà dang dở con đường lên ngôi thánh nữ, mang vào người mối họa sát thân. Tiểu Chiêu ra đời từ mối tình đẹp đẽ mà ngang trái ấy. Là con gái của Hàn Thiên Diệp và thánh nữ Minh giáo Ba Tư, Tiểu Chiêu mang trong mình nét đẹp và tinh túy của cả hai dân tộc. Khi thánh nữ Đại Ỷ Ti và Hàn Thiên Diệp làm lễ cưới thì hết phân nửa người trong Minh giáo ở đỉnh Quang Minh không đến dự để phản đối, họ hầm hực rằng Hàn Thiên Diệp là đại địch của bổn giáo. Ngày nọ y đã muốn bức tử Dương giáo chủ và dồn mọi người vào tình huống bế tắc, nay sau nàng Đại Ỷ Ti lại chịu lấy y như vậy. Nhưng nhờ Dương giáo chủ và Tạ Tốn lên tiếng che chở, việc kết hôn của hai người hoàn tất. Trước đó, do có công lớn, Đại Ỷ Ti được tặng mỹ hiệu là Tử Sam Long Vương và được xếp ngang hàng với Tam Vương trong Minh giáo là Ưng Vương, Sư Vương, Bức Vương, hợp thành Tứ Vương. Về sau, nàng rút khỏi Minh giáo cùng Hàn Thiên Diệp xuống núi. Để tránh sự truy đuổi của các cao thủ đến từ Ba Tư, Đại Ỷ Ti phải cải trang thành một bà già xấu xí, mũi ngẩng lên trời, mặt vuông, tai to và qua lại giang hồ với tên mới là Kim Hoa bà. Ngay dáng đi cũng giả làm lụ khụ, lâm khâm, với tiếng cười giống tiếng cú kêu trong đêm khuya. Vợ chồng Đại Ỷ Ti sinh một con gái là Tiểu Chiêu, cũng gửi đến một nơi tin cậy, không ai biết, để nhờ nuôi giùm. Cứ 2 năm Đại Ỷ Ti mới đến thăm con một lần, Tiểu Chiêu lớn lên, xinh đẹp chẳng thua mẹ. Nàng được Đại Ỷ Ti giao vật tín giáo làm thánh nữ, tiếp tục sứ mệnh tìm tâm pháp Càn Khôn Đại Nã Di trên đỉnh Quang Minh, thánh địa của Minh giáo Trung Thổ, mang về Ba Tư. Muốn thâm nhập lên đó, Tiểu Chiêu phải giả làm bề ngoài nhem nhuốc, biến mình từ cô gái xinh đẹp thành xấu xí, khó coi, miệng méo môi vồ. Nàng giả vờ lết thết cô thân trong sa mạc như người bị lạc đường và được tả sứ của Minh giáo là Dương Tiêu thương tình đem về nuôi, cho làm kẻ hầu người hạ trong nhà, trên đỉnh Quang Minh. Ở đó, đã chớm nở tình yêu âm thầm của Tiểu Chiêu với một người, Trương Vô Kỵ. Trương Vô Kỵ do nhiều nhân duyên đưa đẩy đã bị lọt giữa đường hầm hiểm hóc trên núi cao, chưa biết lối ra. Dưới địa đạo đỉnh Quang Minh ấy, Trương Vô Kỵ nghe cô bé Tiểu Chiêu hát, hôm nay hãy biết bữa nay. 100 năm thấm thoát đã hay một đời, mấy ai thọ đến 70. Thời gian như nước chảy xuôi qua cầu. Nghe lời hát đó, Trương Vô Kỵ nghĩ đến 10 năm qua nếm trải đủ mùi gian khổ, đêm nay bị kẹt giữa lòng núi, trước mắt thấy không còn đường sống, bất giác cảm thấy não lòng. Nhưng rồi, từ địa huyệt âm u đó, hai người tình cờ tìm được tâm pháp Càn Khôn Đại Nã Di chép trên một tấm da dê. Để đọc những dòng chữ loằng ngoằng bí hiểm, Tiểu Chiêu phải dùng đến chính máu của mình. Sau đó, Trương Vô Kỵ vận dụng Cửu Dương thần công để kết hợp bí kíp tâm pháp, luyện thành thần công. Thoát khỏi địa huyệt, họ chứng kiến cảnh 6 đại môn phái bao vây giáo đồ Minh giáo vào giữa. Trương Vô Kỵ can thiệp và giải cứu Minh giáo trong cơn nguy hiểm. Sau đó, lúc Trương Vô Kỵ được tôn làm giáo chủ Minh giáo, Tiểu Chiêu hết lòng hầu hạ suốt 2 năm dài. Trương Vô Kỵ, Dương Tiêu và tất cả quần hào Minh giáo không hề biết Tiểu Siêu xuất thân từ một địa vị tôn quý như thế nào.
Họ cũng không hề hay biết Tiểu Chiêu là đứa con duy nhất của thánh nữ Đại Ý Ti, tức Tử Sam Long Vương. Tiểu Chiêu vẫn đóng vai một con ở một đầy tớ trên đỉnh Quang Minh. Những ngày đó, nàng lặng lẽ sống với nỗi lòng yêu vô kỵ. Dẫu thế, đối với nàng, đó là những ngày đẹp trôi mau, bi kịch thay, lại thêm một cô gái vì chữ hiếu mà đứt đoạn tình duyên. Tiểu Chiêu gật đầu đồng ý với các sứ giả Ba Tư trở thành thánh nữ. Hành động đó đồng nghĩa với trái tim thiếu nữ tan nát, linh hồn từ đây chết lặng. Vẫn tồn tại trên thế gian nhưng khác gì đã chết. Nhưng có sao đâu, nỗi đau đó chỉ một mình ta phải gánh, còn người ta yêu sẽ hạnh phúc, bình yên. Sự hy sinh của ta chẳng phải là ý nghĩa lắm sao? Tiểu Chiêu thừa hiểu trở thành thánh nữ cũng chính là giết chết tuổi thanh xuân để giữ gìn sự thanh khiết cho ngọn lửa thiên. Sao nàng không lựa chọn được chết cùng Trương Vô Kỵ giữa biển khơi rộng lớn, được chung một mộ với ý trung nhân? Chỉ có thể giải thích rằng khi con người yêu đến trọn con tim, người ta thường quên đi bản thân mình mà chỉ nghĩ tới hạnh phúc của người mình yêu. Người ta thà để mình chịu khổ đau, thà mình chết chứ không hề muốn người mình thương yêu bị tổn thương dù chỉ là một tổn thương nhỏ nhất. Tiểu Chiêu nài nỉ được thay áo cho Trương Vô Kỵ, được một lần cuối làm tỳ nữ cho chàng. Phải rồi, đây sẽ là lần cuối được cùng ý trung nhân thở chung một bầu không khí. Được nhìn ngắm gương mặt chàng. Để rồi từ đây chỉ còn lại một mối thê lương, một mối sầu vạn kiếp. Giữa đại dương Tiểu Chiêu rơi lệ. Chia ly từ đây là vĩnh viễn rời xa, là cách trở bởi nghìn trùng đại dương, bởi địa vị cao quý của thánh nữ suốt đời giữ thân trinh trắng hay bởi trái tim chàng vốn dĩ không hướng về mình. Sóng biển trập trùng hòa tan lệ nàng rơi mặn đắng, gió biển thét gào ác tiếng khóc nàng chết lặng. Mong ước của nàng giản đơn lắm, nàng chỉ mong ước được làm thị tỳ cho người mình yêu thương suốt đời. Nào là vinh hoa phú quý, nào là quyền cao chức trọng, nàng nào có mong đâu. Tiểu Chiêu vừa chải tóc cho Trương Vô Kỵ vừa khóc, nước mắt chảy thành dòng. Vô Kỵ không sao kềm chế được xúc động, liền giơ tay ôm nàng vào lòng, cúi đầu hôn nhẹ. Tiểu Chiêu kể hết lai lịch và nói rõ tâm tình của mình. Trước đây, nàng không muốn làm giáo chủ của Minh giáo Ba Tư mà chỉ muốn suốt đời làm người hầu của công tử, suốt đời không muốn rời xa công tử. Nhưng nay phải nhận làm, vì lẽ gì hẳn mọi người đều có thể suy ra. Khi chia tay, Trương Vô Kỵ nhìn theo cho tới lúc chiếc thuyền lớn của Tiểu Chiêu chỉ còn là một chấm đen. Nhưng mỗi khi gió bể thổi tới, Vô Kỵ còn nghe như có tiếng khóc văng vẳng của Tiểu Chiêu từ xa vọng lại, vừa xa vừa gần. Ân Tố Tố và Trương Thúy Sơn vẫn còn được bên nhau chốn hoàng tuyền, Kỷ Hiểu Phù mãn nguyện ra đi với trọn vẹn trái tim Dương Tiêu, và A Châu vĩnh viễn là hình bóng duy nhất trong lòng Tiêu Phong. Còn Tiểu Chiêu thì sao? Trương Vô Kỵ đâu chỉ có một hồng nhan tri kỷ. Bên cạnh chàng còn có một Triệu Mẫn xinh đẹp, thông minh, sắc sảo, một Chu Chỉ Nhược tú lệ, bề ngoài dịu dàng mà bên trong thủ đoạn, một Ân Ly mà chàng trót mang nặng ân tình. Trong số 4 người phụ nữ, có lẽ Trương Vô Kỵ thích nhất Tiểu Chiêu. Có lẽ cô ấy cũng là người tình trong mộng của tất cả đàn ông trên thế giới này, nhưng biết làm sao được, thật sự cô không hợp với chàng. Tiểu Chiêu có thể hầu hạ chăm sóc bữa ăn giấc ngủ như một tỳ nữ nhưng lại không thể đưa ra quyết định Vô Kỵ nên đi đâu. Cô ấy có thể đưa ra lời khuyên hoặc động viên lúc khó khăn nhưng không thể cùng Vô Kỵ chung tay góp sức diệt gian trừ ác. Bản tính của Trương Vô Kỵ hay nhẫn nhịn, quá lương thiện, thậm chí có lúc là hơi nhu nhược. Người phụ nữ sát cánh bên anh cần mạnh mẽ, có chủ kiến và tư tưởng mới đủ sức mạnh mang lại hạnh phúc vẹn tròn, hỗ trợ tương tác. Nhiều lúc, người ta quá đổi vô tình mà không cảm nhận được tình yêu cao cả của kẻ gần mình nhất. Đến cuối cùng, Trương Vô Kỵ mới hiểu mối tình sâu đậm mà Tiểu Chiêu dành cho mình. Cuộc đời còn lại của nàng sẽ ra sao? Sẽ là bao ngày thổn thức không nguôi mà ngóng trông về trung thổ, sẽ là bao đêm ngậm ngùi mà thương nhớ chàng Trương, tiếc rằng không phải cuộc tình nào cũng kết thúc vẹn toàn. Bao giờ lại không có một kẻ thứ ba ngậm ngùi, đau xót. Nhưng đâu phải vì thế mà người ta thôi yêu, thôi khắc khoải nhớ mong, thôi trông chờ ở những điều tưởng chừng không thể.
Nếu bạn không tìm được một tình yêu đích thực thì không có nghĩa rằng vì tại một nơi nào đó trên thế giới này nó không tồn tại và không có những người yêu đến quên đi bản thân mình. Trên đây là câu chuyện về Tiểu Chiêu, nàng tỳ nữ đáng thương của Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.